cái giải Boston là cái giải lâu đời nhất thế giới và là cũng là đường chạy và cũng là khó nhất cái giải chạy để đời luôn. Nói chung là để đời của em từ lúc mà em tham gia marathon tới giờ. Chưa bao giờ em chạy với một cái thời tiết mà nó khắc nghiệt như vậy, cho mình thấy được cái đẳng cấp của động viên khi mà tham gia cái giải chạy marathon. Cái hôm đấy chạy cảm xúc của em như nào? Mình chạy sau 30 km, 35 km đó, tới 42 mình cảm giác 1 km nó giống như là 10 km và mình hoàn thành, thì nó một cái điều không thể nào mà diễn tả bằng cảm xúc được. Tức là những cái động tác này nó sẽ căng cái phần phía sau này. Anh làm ở nhà cũng nhiều, thế nhưng mà có người làm hộ thì cảm giác nó sướng. Anh sẽ thoải mái hơn. Xin chào khán giả chương trình đến với Gen Health Podcast. Như các bạn có thể thấy là hôm nay là mình mặc đồ thể thao, và lý do là khách mời chương trình hôm nay là bạn Nguyễn Trần Minh Đức, với cái tên rất thân thương là Runner miền Tây. Thì Đức là có một giấc mơ là chạy được 6 giải marathon nổi tiếng thế giới, đúng không Đức? Dạ đúng rồi. Cái 6 giải đấy là gì nhỉ? Đức kể mình nghe nhỉ? Là Boston Marathon thì em đã tham gia năm tháng 4 2023 rồi. Tiếp theo là Tokyo, New York City, rồi Chicago và Berlin. Thêm một giải nữa là London Marathon, và hiện giờ nó có thêm một giải nữa rồi là Sydney của Australia rồi. Thế tại sao 6 cái giải đấy lại là niềm mơ ước của những vận động viên marathon nhỉ Đức nhỉ? Khi mà mình tham gia cái bộ môn marathon này thì marathon là đỉnh cao của điền kinh, thì nó mà thế giới và ước mơ của không phải là ở runner ở Việt Nam mà là runner cả thế giới. Như Đức kể là nếu mà hoàn thành được 6 giải đó thì sẽ được một cái ngôi sao 6 cánh, đúng không? Dạ đúng rồi. Đức có thể chia sẻ với khán giả chương trình về cái quá trình đến với marathon của Đức không? Anh chị em đến với môn chạy bộ hay là môn thể thao nào cũng vậy, để mình tìm đến sức khỏe. Thì em cũng là một cái người mà tìm đến sức khỏe thôi. Thì bản thân cũng là rèn luyện hàng ngày, kiểu như là kiểu chạy gọi là thể dục. Còn mà mình chơi với cái cường độ mà nhiều lâu nữa thì gọi là thể thao. Cái môn chạy bộ này nó cho mình nhiều cái cảm xúc, cái sức khỏe và cái cảm hứng cho cuộc sống. Thế Đức chạy được mấy năm rồi nhỉ? Em chạy từ năm 2019, thì hiện giờ là năm 2025 rồi, thì cũng 6 năm rồi. Vậy thế có thể nói là trong tất cả các giải mà Đức đã tham gia trong 5 năm vừa rồi thì cái giải Boston chắc là lạ nhất không? Lạ nhất, độc nhất không? Dạ đúng rồi, cái giải Boston là cái giải nói là cái cuộc chạy của cái giải chạy để đời luôn. Nói chung là để đời của em từ lúc mà em tham gia marathon tới giờ. Thì nó ở tận Mỹ nên là cái việc tham gia và cái việc đạt chuẩn và cái việc di chuyển ăn ở Mỹ là một vấn đề lớn của nhiều vận động viên Việt Nam. Thì nên việc tham gia được là một cái vinh dự cho một cái vận động viên mà tham gia bộ môn marathon. Thì bây giờ mình sẽ nói trước đến cái vấn đề làm sao để được qualify đi, được phép để tham gia cái giải đó. Thì Đức còn chia sẻ là Đức dùng thành tích ở Huế, đúng không? Là 2 giờ 46 phút hả? Dạ. Thì cái yêu cầu để tham gia cái giải đó là bao nhiêu? Bản thân mà để mà tự tin để mà đăng ký chuẩn Anh thì kiểu cũng không tự tin lắm, nhưng mà cứ thử vận may thì vô tình lấy cái thành tích của VN Huế 2 giờ 46 phút để mà tham gia. Mà lứa tuổi của em thì nó sẽ rơi vào 2 tiếng 55 phút cho cái cự ly full marathon 42 km. Tức là theo lứa tuổi đấy, giả sử mà có một bác nào khoảng 60 70 tuổi thì thời gian nó sẽ giảm xuống, các bạn có chạy 3 tiếng 30 phút gì nữa hay bao nhiêu để tham gia thời gian nó sẽ giảm dần theo cái lứa tuổi để mà cái mốc để cho những vận động viên có mục tiêu để phấn đấu. Thế tình cờ là Đức có biết là những bạn mà khoảng trên 50 tuổi thì hay 60 tuổi thì cái thời gian là bao nhiêu không? Có những cái cô chú có tuổi khoảng 60 nhưng mà chạy với thành tích 3 tiếng 10, 3 tiếng 15 luôn. Nói chung là một cái tấm gương rất là truyền cảm hứng rất là nhiều cho anh chị em chạy bộ của cộng đồng Việt Nam. Đúng rồi. Bây giờ là cái quá trình đến với Boston là tại sao lại chọn Boston trước mà không phải là Chicago, không phải New York, hay không phải Berlin hoặc là Tokyo? Dạ thì cái giải Boston là cái giải lâu đời nhất thế giới và là cũng là đường chạy và cũng là khó nhất, nhưng mà em vô tình em lại đăng ký là đậu, tại vì thật ra là cái chuẩn của Boston đó, cái vận động viên ở Việt Nam mình hay vận động viên thế giới dễ tiếp cận hơn so với nhiều giải khác. Thế là bắt đầu từ Boston. Dạ đúng. Thế thì Đức có thể chia sẻ chút là ví dụ quá trình đi Boston là như đầu tiên là chắc là phải xin visa, đúng không? Thế thì cái quá trình xin visa là như nào Đức?
Khi mà mình đăng ký xét duyệt chuẩn á, thì ban tổ chức mới gửi cái mail về, và cái mail đó giống như một cái thư mời từ bên Mỹ để gửi về Việt Nam để mà mời mình sang Mỹ để tham gia cái giải Boston Marathon. Thì cái thư mời đó là cái thông tin quan trọng nhất để coi như mình đảm đăng ký bảo đấy xét hả? duyệt visa. Dạ. Thì có nhiều cái thông tin bên khác nữa để mà thu thập nữa, mình gom lại để mình phỏng vấn visa nữa. Và em chưa bao giờ đi nước nào, có gì để mà nói thì mình chia sẻ hết để có thể được chuẩn của visa để tham gia để đi Boston. Thế mà hồi đấy là giải đấy tháng mấy nhỉ Đức nhỉ? Dạ, tháng 4 2023. Ồ, anh nhớ thời tiết Boston tháng 4 là thường là biến động lắm á, Dạ. lúc nắng lúc mưa và còn nhiều gió tuyết nữa. Thì cái lúc mà em đi á, em có hỏi anh chị em là đi trước rồi, thì anh chị bảo là nắng đẹp thì tuyệt vời, còn mà mưa thì cẩn thận. Nhưng mà hôm em thì vừa mưa mà vừa lạnh luôn. Thế là đường hồi đấy nó trơn nữa hả? Đường thật là kinh khủng. Chưa bao giờ em chạy với một cái thời tiết mà nó khắc nghiệt như vậy, mà vừa mưa và nó vừa lạnh, là khoảng dưới 11 độ. Mà Boston là đối với Việt Nam mình là cách đúng là quá nửa bán cầu luôn đấy, Dạ. chênh lệch 12 tiếng. Dạ. Thế thì Đức sang đấy trước bao nhiêu ngày và cái quá trình để làm quen với cái thay đổi múi giờ như thế nào? Em dự kiến đi thì 10 ngày, là tức là đi bay và về là 2 ngày rồi. Còn lại là 8 ngày bên Boston. Thì khi mà qua thì kiểu như là bị thay đổi giờ sinh học. Cứ khoảng 11, 12 giờ trưa bên đó là cảm thấy buồn ngủ. Và thêm nữa là may mắn là khi mà đi qua bên đó thì ở khách sạn và gần cái khu của người Việt Nam mình thì được ăn những cái món Việt Nam luôn. Thì vô tình nó cũng là không đến nỗi là mình bị xó dinh dưỡng, nên là nó cũng rất là thuận lợi. Nhưng mà trước hôm thi thì em có đi kiểu xem qua cái con đường mà mình chạy qua không? Hay là chạy thử cái quãng đường đấy không? Dạ thì cái giải chạy Boston á, là chạy từ ngoại ô về trung tâm, nên là cái việc mà mình đi khảo sát đường chạy thì chỉ có những anh chị em nào mà ở bên đó thì người ta mới quen đường đi. Còn em thì chỉ đi tham quan vòng thành phố để cảm nhận không khí lạnh thôi. Và thì có đi với anh chị tham quan các trường đại học nổi tiếng ở bên Boston. Và thêm cái nữa là kiểu em cũng không có giỏi giao tiếp, nên là nó cũng hạn chế mà em ít đi lại, do là ở cách trung tâm nó khoảng 10 mấy 20 km lận, đi bằng tàu điện. Anh thì cứ nghĩ là em chạy thử từ ngoại ô vào trung tâm xong rồi cho nóng xong rồi chạy tiếp luôn á. Cái hôm đấy thi thì như thế nào? Hình như là em bảo 33.000 người hay Dạ, thì cái hôm thi á, tức là từ ở chỗ em mà đi ra đó mà đi tàu điện thì nó sẽ không kịp. Rồi xong em phải đi, vô tình có bạn kia cũng đi từ khách sạn em đi ra, có đi xe riêng luôn. Thì hai anh em mới nhảy lên, đi chung với anh kia nhảy lên đi xong rồi đòi gửi tiền lại mà nó không chịu, không kết bạn Ethereum. Thì nhưng mà vô tình thấy thành tích bạn ấy còn thua mình. Nhưng mà bạn ấy ở Hoa Kỳ thì bạn ấy lợi thế. Xong rồi đi ra thì bắt đầu đi gửi đồ, toàn thành phố tập trung cho cái giải marathon. Thì nó một cái quy trình làm việc rất là khoa học. Giống như là thì ở thành phố anh thì các xe buýt á, nó vận chuyển học sinh sinh viên hàng ngày á, thì nó sẽ dành xe buýt đó để vận chuyển toàn bộ vận động viên ra ngoại ô lại. Và ra ngoài đó mình sẽ tập kết. Tức là tập trung ở trong thành phố trước để xong vận chuyển ra ngoài. Người tập trung ngoài đó, nói chung là ngoài đó để mình cực kỳ lạnh luôn, phải giữ lạnh. Và mỗi lần đi vệ sinh là 30 phút chưa đi được. Tại sao? Tại vì nó quá đông, xếp hàng đứng lạnh. 33.000 người mà. Chạy xuất phát mà em chạy khoảng 5 km mới ra khỏi cái tách ra khỏi được đám đông. Ở Việt Nam thì tụi em thành tích tốt á, thì chạy chừng 1 km thôi là đã tách ra đám đông rồi. Nhưng mà cảm giác xung quanh mình như một kiểu như là một đàn ngựa đang phi vậy đó anh. Rồi xong thì sau cái cảm nhận trên đường chạy á, thì từ từ mình cảm giác được là cái không khí hai bên đường, người dân người ta đứng cổ vũ rất là đông vui. Thêm một cái nữa là sau cái đoạn 21 kết thúc 21 á, thì có khúc đó là trường đại học, thì các bạn nữ ra đứng giơ tay kiss me các kiểu. Em đập tay mà xong cái tay em không có cảm giác luôn, bây giờ nó lạnh quá, nó lạnh luôn, nhưng mà cực kỳ lạnh luôn. Thế cái đoạn mà chạy qua đường mà có các bạn nữ đây là pace của em nhanh hay là chậm? Em cũng không cảm nhận được, em nói chung là em chỉ đập thôi chứ nó là mất cảm giác. Nhưng rồi. mà có người cổ vũ thì cũng vui ha. Vui lắm anh. Nói chung là hai bên đường là 42 km, tất cả người dân đều đứng bên đường cổ vũ, nên mình không thể nào cảm giác không thể nào bỏ cuộc được. Như Đức có chia sẻ là 33.000 người nhưng mà không phải chạy cùng một lúc mà họ sẽ chia thành từng cái slot, từng cái nhóm riêng.
Thế thì nhóm đầu là chắc là tầm cỡ kiểu Kipchoge hả? Dạ đúng rồi, 2 tiếng idol của em. tức là bao nhiêu nhỉ? 2 tiếng 10 phút đúng không? Dưới 2 Dạ tiếng 10 dưới 2 phút. tiếng 10 phút thì thường đa số là vận động viên nó sẽ chia vận động viên cấp thế giới nam và nữ, rồi xong những vận động viên ưu tú nữa, sau đó là tới Pro, rồi tới những cái band A, band B, thì những cái band đó phân ra cho mình thấy được cái đẳng cấp của vận động viên khi mà tham gia cái giải chạy marathon. Có một cái lý do gì mà Đức nghĩ là các bạn vận động viên châu Phi mà nhất là Kenya lại là toàn đứng top trên thế giới như thế? Người ta tập ở cái độ cao, cái độ cao rất là cao và không khí nó loãng, và người ta tập với cái đường đất, nên là khi mà người ta chạy á, thì cái cảm giác chân người ta nó, thứ nhất là nó giảm chấn, nhưng mà nó rất là mất sức. Nhưng mà khi mà thả xuống đồng bằng thì người ta vô tình người ta lại chạy hơn sức mình. Thứ nhất là mình chạy ở đây đường nhựa đó, mình dễ chấn thương vì do cái mặt đường nó cứng. Còn mà người ta tập ở Kenya đường đất thì vô tình người ta lại sức người ta lại khỏe mà người ta lại ít chấn thương. Đó là một cái chia sẻ của các bạn Kenya qua đây thi đấu, và vô tình em có nghe được và có chia sẻ đến em, nên là nó rất là hay. Nhiều khi mình cũng có thể là một cái gì đó để Việt Nam mình có thể là giúp các vận động viên để phát triển thành tích hơn. Mà các bạn quen tập không khí loãng rồi thì đến Dạ, đúng dưới rồi. này cái độ oxy trong không khí nó cao thì các sức bền các bạn tăng đúng không? Dạ đúng rồi. Anh có nhớ chuyện là một co-founder của một cái startup trước của anh ấy là vận động viên tennis, tuyển thủ tennis đứng thứ 14 thế giới nhá. Dạ. Thì hồi trước ông ấy có kể nhiều về cái cách phương pháp tập luyện. Dạ. Cái này thì bây giờ gọi là doping rồi này. Tức là hồi trước ấy là trước cái giải lớn ấy là lên núi tập, đánh tennis Dạ. với nhau tập trên đấy. Dạ đúng Thế rồi. thì ông ấy trích máu ra, Dạ. trích số lượng máu nhất định ra, đấy truyền máu khác vào. Xong cái số lượng máu đấy thì nó lại có cái nồng độ oxy rất là cao, nó lên rất là cao. Đến lúc mà ông ấy trước một tuần trước khi thi đấu hay mấy ngày trước khi thi đấu ông ấy bơm lại. Thì đấy là cách mà ông ấy chia sẻ. Nhưng mà hình như bây giờ anh nghe nói cái đấy là doping rồi ấy, mà nó rất là công phu. Mình chơi phong trào thì cái vấn đề đó đối với mình nó cũng là cái gì đó, ví dụ như anh có kỷ lục thì cũng chưa có xét nghiệm được doping nữa. Chỉ có anh tham gia SEA Games hay là cấp châu Á thì cái vấn đề đó nó mới được chú tâm thôi. Còn chứ nhiều khi mình đi nước ngoài, những cái giải mà nằm trong hệ thống của Liên đoàn Điền kinh châu Á thì mới có. Còn theo em biết thì đa số ở Việt Nam mình nó bị ảnh hưởng, thứ nhất là cái đường chạy, thứ hai là mình độ ẩm cao. Độ ẩm cao trong thể thao đó với tụi em chạy, tụi em là cực kỳ quan trọng. Tại vì khi mà độ ẩm nó cao á thì cái việc mà hô hấp của anh, không khí anh cứ luôn luôn bị mồ hôi nó đọng trên người, nó không thể nào thoát được. Mà nó cứ mồ hôi mình toát ra mà nó bị chặn lại thì dĩ nhiên trong người nó nóng, trong người nóng ra. Đúng rồi. Thì thành ra nó có, bởi vì khi mà tham gia các giải ở bên nước ngoài, vận động viên Việt Nam luôn luôn chạy tốt là vậy anh. Tại vì khí hậu nó khô mà nó lạnh nữa thì tuyệt vời luôn anh. Nên là ở Việt Nam mình là hạn chế đó nhất. Nó sẽ ảnh hưởng thành tích rất là nhiều luôn, và đặc biệt mình nóng nữa. Thế cái hôm mà em chạy Boston thế là lợi được một cái là khí hậu khô và lạnh này. Nhưng mà hại một cái là trời vừa mưa vừa đường vừa ướt này. Có khi là còn đóng băng nữa. Dạ đúng rồi. Nói chung là cái hôm đó cũng là một cái điều em có chuẩn bị trước. Nói chung là cũng kiểu như là cũng may mắn hay sao á. Tức là em mặc một cái áo bên trong và thêm một cái vest nước nữa, cái vest giống như là anh để đồ đó, thì thêm một cái áo của cái team em ngoài nữa, mà cờ sắc áo. Xong rồi em vô tình em lại giữ lạnh được cái vùng trung tâm. Đa số nếu mà anh lạnh từ tay chân vào mà vùng trung tâm mình lạnh là mình sẽ bị sập nguồn, mất điện ngay lập tức. Nó rất là nguy hiểm trong thể thao. Tay chân thì không sao đấy, nhưng mà chỉ phải giữ ấm. Và cũng một kinh nghiệm để em khi đi thi đấu lạnh cũng vậy, tức là mình sẽ bị lạnh từ lòng bàn tay mà lòng bàn chân vô. Thì nên là cái việc mình đeo bao tay mà đeo ống tay là cực kỳ quan trọng. Thảo nào anh thấy các bạn ấy nhiều như Kipchoge anh thấy có đeo cái đến đây ống tay, nhưng mà đa số em thấy để ý là nó sẽ bị lạnh từ lòng bàn tay vô, nhưng mà mình phải tập trước chứ không. Tức là khi mà anh đeo vô anh sẽ bị hạn chế lấy gel, lấy năng lượng các kiểu, nó hạn chế nhiều. Thế chạy như thế là trong suốt cái quá trình chạy đấy là uống nước là em dùng cái áo nước để uống hả? Hay là không, tức là trên đường chạy ở Việt Nam hay cấp thế giới cũng vậy, nó sẽ có cách 2,5 km sẽ có một trạm nước. Nếu mà chuẩn trạm sport nước của Nhật Bản là 2,5 km có một trạm nước, thì cứ tới là sẽ có ly để sẵn mình chụp, mình uống, vừa chạy vừa uống luôn. Đó là khi mà tụi em chạy tốc độ cao. Thì ở Việt Nam thì sẽ có cũng ưu tiên đó, tức là cấp thế giới sẽ có cái bàn elite riêng, rất là hấp dẫn, có những cái tấm hình mà để những cái bình nước rất là đẹp. Mỗi vận động viên sẽ có một cái bình riêng và có chữ ký trên đó nữa. Đặt Boston em có đi săn mấy cái bình đó mà em không lượm được mấy cái bình đó. Thì ở Việt Nam mình á thì có bàn riêng elite thì dành cho chai nước suối, chai khoảng nửa chai để anh chụp là anh uống xong anh chạy. Thì cái đó cái việc mà sport nước cực kỳ quan trọng trong cái môn chạy.
Thế còn năng lượng thì sao? Như bạn anh mà nó thi Ironman ấy thì nó Dạ. có những cái tube nhỏ nhỏ mà Dạ. anh không biết nó gọi là cái gì nhỉ? Đường hay là cái gì trong Dạ. đó Đối mà với em thì em thấy cái đó là một cái dạng năng lượng, nhưng mà ừm, là dạng bổ sung vô và tạo cái tinh thần cho cái người tham gia thôi, chứ ừm, cái việc mà mình ăn uống tập luyện dinh dưỡng ừm, nó phải tích lũy hàng ngày vào cái việc vận động của mình, thì sau ừm, khi mà mình thi đấu á, thì nó mới đảm bảo cho mình ừm, đủ năng lượng để thi đấu. Còn cái việc mà cắn gel năng lượng thì nó chỉ là, đối với em nghĩ là nó chỉ khoảng 5% là cao nhất thôi. Ví dụ như ừm, sức mình 95% thì nó 5% nữa là ờ, thêm 100%. Dạ, ừm, chứ không có cái nào mà tuyệt đối vào nó để dùng nó hết, ấy liền được. Mà thêm một lưu ý một phần nữa là cái gel đó anh, khi mà mình ăn vào á ừm, thì nó từ 5 đến 10 phút nó mới có tác dụng, dụng, và một cái thanh đó nó sẽ khoảng 40 gram, nó sẽ có khoảng 100 calorie. ừm, Thì khi mà anh ăn vào thì nó sẽ có tác dụng trong vòng 30 đến 45 phút cho ừm, cái cuộc chạy, tùy cái thành tích, tùy cái sức, tùy ừm, cái tốc độ của người chạy, nó ừm. sẽ tiêu hao năng lượng. Anh nghĩ 100 calorie mà chạy như tốc độ của em thì chắc là tầm 10 phút là có khi đốt hết chứ gì nữa. Và nó đốt nhanh lắm, thì Ờ, thường thường nó sẽ tính từ, em để ý tính từ cái việc tim mình nó đập ừm, thì nó sẽ tiêu hao calorie. ừm, Thì nên là một cái cuộc chạy mà ừm, marathon của em thì nó tiêu hao từ ừm, 1.800 đến khoảng 2.500 ừm. calorie. Như Đức chạy là Đức sẽ giữ cái pace của em là bao nhiêu và nhịp tim là khoảng bao nhiêu? Dạ thường thì nếu mà bay tốc độ trung bình của 1 km của em á, nếu mà 4 phút cho 1 km, Ừm, và tim trung bình thì nếu mà tim ok ổn á, là khoảng từ 165. Còn ừm, đa số thì hiện giờ ở Việt Nam mình mà khí hậu ừm, nóng ẩm thì nó sẽ ảnh hưởng đến nhịp tim và ừm, cái sức vận động của mình, và cái lượng tiêu hao năng lượng nó rất là nhiều luôn. 165 là khá cao đấy, nhưng mà Dạ. chạy chạy vận động viên thì nó khác rồi, chứ còn chạy Dạ. thể thao mà, kiểu, gọi là, hobby ấy, anh nghĩ Dạ. chắc là nó sẽ thấp hơn, đúng không? Dạ, đối với anh chị em thì mà không có tham gia chạy thì thấy tầm 150 là thấy cao rồi, Đúng nhưng mà rồi. tụi em 180 vẫn bình thường. Thế hả? Dạ, thì Thì khi cái ngưỡng tim nó khá là đúng cao. rồi, thì Dạ. nó có định nghĩa cái, gọi là, cái VO2 max, đúng không? Dạ, VO2 max. Dạ. VO2 max, đúng rồi. Thế thì, cái hôm đấy chạy cảm xúc của em như nào? Tức là mong đợi bao nhiêu lâu nhá? Xong rồi đi, được cái giải đầu tiên trên quốc tế, một giải lớn nhá, mà lại trước đấy chắc vừa hồi hộp vừa vừa có căng thẳng không? Dạ, thì cái Hưng phấn và hồi hộp á? cái cảm giác của em á, đầu tiên là khi mà bước qua đó thì Ừm, để mình tham gia và mình mang được cái tấm huy chương kỷ ừm, niệm để mang về là công điều thành công nhất. ừm, Còn cái việc mà suy nghĩ khác thì nói chung là mình trải nghiệm một cái đường chạy và mình xem người ta vận hành và người ta tổ chức như thế nào để ừm, mình học hỏi và mình phấn ừm, đấu, mình tạo động lực, mình có mục tiêu để nhiều hơn ừm, để mình tham gia các giải khác. Thế chốt lại là hôm đấy em chạy có vui không? Cái giải chạy Ừm, mà cuộc đời của em mà, nói chung ừm, là cái cuộc đời tham gia marathon luôn, nên là cái ừm, cảm xúc là cảm giác về đích là mình như là mình hoàn thành nó, mình chỉ biết là như là mình thấy mình biết sung ơn sướng à? những cái điều mà marathon mang lại. Ờ. Thế là em chuẩn bị vào cái giải đấy là mất tổng cộng mất bao lâu thời gian? Em chuẩn bị thì từ giữa năm 2022, Ừm, là lúc đó bắt đầu khi mà chạy xong giải Huế thì bắt đầu gần cuối năm á thì ban tổ ừm, chức mới mở ra xét duyệt đăng ký, ừm, và sau Tết thì em mới phỏng vấn, thu thập thông tin để phỏng vấn visa, ừm. rồi book khách sạn và máy bay. Cũng mất một số khoảng thời gian đấy hả? Và khá là nhiều. Thế, như anh có biết được là chạy marathon ấy thì sẽ chia thành từng giai đoạn. Dạ. Đấy, 40 cây số, 42 cây số tổng cộng. Thế Dạ. thì như Đức là Đức sẽ chia nó ra như thế nào? Và cái cách chạy và cái tốc độ chạy em căn pace như thế nào? Dạ, thì thường thì đối với mà anh chị em mà chạy marathon có kinh nghiệm á, Ừm, thì đa số là những cái đoạn sau 30 km đó, đối với ừm, người ta là cái sau 30 km là cái đoạn mà người ta sẽ khá là khó khăn. ừm, Nên là thường là anh chị em sẽ bắt đầu từ km đầu tiên đến km thứ 15 để cảm nhận cơ thể, và tiếp theo cái đoạn thứ ừm, hai là cái half marathon đầu tiên, tức là ừm, 21 km, và sau đó là 25 km và 30 km, ừm, và sau 30 km tới 35 km bắt đầu mình chiến đấu với bản thân mình. ừm, Có những cái cơn đau nó đến mà mình không thể nào mình chịu được, đó là ừm, cái cơn đau mà trong cuộc chạy marathon. 30 đến và 35. và đúng rồi, và lúc đó là mình phải cần tập trung tối đa, mình Ừm, vượt lên chính mình. Tại vì khi mà qua cái ngưỡng đó rồi mà về hoàn thành rồi thì mình mới ừm. cảm giác được cái sự sung sướng của cái cuộc chạy. Thế thì, em chạy nhiều như thế có giải chạy chạy nào mà không đau không?
À, đối với em á, thì em là vận động viên phong trào nên là cái việc mà chạy với thành tích tốt và chạy với thành tích không mong đợi và gặp những vấn đề trên đường chạy thì rất là nhiều luôn, chạy không không hết luôn. Thì những cái đó là những cái kinh nghiệm đúc kết để mình chia sẻ đến anh chị em mà mới tham gia bộ môn này. Đấy, thế bây giờ nếu mà giả sử như anh và rất nhiều bạn khán giả đi là chạy thì chắc là bình thường chạy cho 5 cây, hôm nào vui lắm thì 10 cây. Thì anh biết có những nhiều bạn chạy, ví dụ Sala chắc là thánh địa chạy của Hồ Chí Minh nhá. Dạ, Thì các bạn chạy nhiều hơn, thế nhưng mà nếu mà bây giờ một người mới bắt đầu dạ. thì em khuyên là bạn nên tập luyện và sắp xếp thời gian và chạy như thế nào? Dạ, thì, đa số mấy anh chị em mà mới bắt đầu á thì mình nên, một tuần mình có thể là chạy 3 buổi thôi, còn lại là mình dành thời gian phục hồi nghỉ ngơi, hoặc là mình có thể là thư thả, mình, tập gym bổ trợ để cho mình có thêm, cái sức, bền tốt hơn. Mình mới chạy thì mình rất là dễ nản, nhưng mà cái môn này rất là dễ nản vì mình chơi một mình chỉ chiến thắng một mình thôi. Thì mình sẽ có những cái mục tiêu như là mình chạy được 5 ki-lô-mét, tham gia giải chạy thì mình sẽ, tự tặng cho mình một cái đôi giày, tặng mình một bộ đồ, một cái bộ đồ quần áo đẹp của các hãng, thể thao, hoặc là, sau đó mình nâng cự ly thì mình có thể mục tiêu mình là một cái đôi siêu xe của các hãng. Đó, thì, thêm nữa là mình có thể là mình chạy mình rất là nản thì mình có thể là tìm, công viên nơi đông người để mình giống như là mình thấy người ta để người ta canh cho mình vậy đó anh. Nên là mình cảm giác mình sẽ có động lực để chạy hơn. Hoặc là, cái này thì thiết thực hơn với nhiều anh chị em mà độc thân thì, chạy để, tìm người yêu. Tìm người yêu à? Cái đấy là lần đầu tiên nghe đến nhá. Dạ. Nhưng mà chạy thì làm sao mà tìm người yêu được, anh nghĩ là Dạ được, tại vì, khi mà anh tham gia một cái giải chạy á, khi mà mình tham gia giải chạy rồi, mình đi ra đó mình mới thấy, tức là mình chạy vậy chứ mình hơn được nhiều người lắm, có nhiều người đi bộ nữa, thì mình chạy trên đường đó thì vô tình mình gặp những cái bạn đó chung tần số với mình nói chuyện: "Ơ, đang đâu, làm gì chứ thế nào?" Thì vô tình mình lại kết nối được. Thế là khán giả biết nhá, nam thanh nữ tú mà muốn gặp các bạn trai trẻ khỏe là bạn nữ khỏe khỏe là cứ cứ nhằm giải chạy mà đi thôi nha. Đây lần đầu tiên anh nghe cái đó đó. Dạ. Thế một người mới bắt đầu nên chạy 1 cây, 3 cây hay 5 cây? Và chạy với tốc độ bao nhiêu? Đối với em á, thì thường đa số mấy anh chị em mà mới chạy á, thì mình có thể là mình chạy càng chậm để mình chạy càng xa. Chứ không phải là mình đa Cứ chạy số nhanh. dạ, cái việc mà cái vấn đề này là anh chị em rất là dễ gặp, tức là khi mà mình chạy mình mới vào chạy mình chạy rất là nhanh, xong mình ngừng, mình chạy rất là nhanh xong mình ngừng thì mình nhanh mệt. Thì, anh chị em cứ chạy chậm, chậm, chậm làm sao mà thấy thoải mái nhất. Để ví dụ mục tiêu của mình đầu tiên là ngày là một ki-lô-mét, tiếp theo là 1,5 km thì dần dần mình lên, mình cứ chạy chậm thoải mái, mình không có việc gì phải gấp hết. Để mà cơ thể mình làm quen từ từ thì sức bền mình sẽ tăng lên, tăng lên theo ngày. Ví dụ như tuần đầu thì 3 ngày thì mình chạy, mục tiêu của mình là tuần này là ngày thứ 3 mình sẽ được chạy được 3 km. Thì Em từ từ khuyên mình là tăng những lên. bạn ấy nên rủ bạn bè đi tập cùng không? Hay là nếu mà có bạn bè vừa chạy thì lại từ cuộc hẹn chạy lại đổi thành đi trà sữa? Dạ thì, cái môn chạy này thì, đa số mấy anh chị em chạy xong á thì, ăn uống thoải mái vì do cái lượng calorie của mình nó đốt khá là nhiều và mình giảm cân rất là hiệu quả. Nên là khi mà mình tham gia chạy rồi á thì khi mà trong một cái cơ quan hay là một cái doanh nghiệp của mình, cái cộng đồng của mình mà có nhiều người tham gia chạy thì vô tình những người đó sẽ kéo mình tham gia cái bộ môn này Cho vui ha. sâu hơn, nhiều hơn và mình tham gia nhiều vào cái giải hơn. Thế mà tham gia một câu lạc bộ chạy thì người ta chạy những cái pace khác nhau. Nhưng mà Dạ, mình mà mới tham gia thì chắc là mình chạy chậm nhất. dạ Thế thì thì có xấu hổ không? Và đi mà làm quen các bạn gái mà các bạn gái các bạn ấy chạy tít rồi hả? Dạ thì đa số là có những anh chị em mà tham gia chạy bộ để giảm cân nhưng mà người ta có tố chất nhưng mà người ta không biết. Thì người ta tham gia một thời gian thì người ta trình người ta nó lên một cái Rất nhanh hả? cao rất là nhanh và vô tình nhiều khi người ta lại gọi là elite của một cái cộng đồng đó, vận động viên ưu tú của cái cộng đồng đó, cái nhóm chạy đó anh. Thì người ta sẽ tạo động lực cho những cái người trong cái cộng đồng đó. Rồi thế nếu mình đã nói là bây giờ là nếu mà muốn tham gia chạy này thì đầu tiên là phải kiếm cộng đồng để cho vui này. Dạ. Đấy thì nó chạy buổi sáng buổi chiều em nhỉ? Theo em á, thì chạy buổi sáng nó sẽ tốt hơn nhưng mà một số anh chị em thì cái công việc và cái việc giờ giấc sinh hoạt của người ta thì ảnh hưởng rất là nhiều nên là cái việc là người ta chạy sáng hay chiều, đối với em chạy sáng hay nhiều thì nó đều phù hợp, đều tốt hết, nhưng mà mình phải đảm bảo sao cho cái việc ăn uống sinh hoạt, ngủ nghỉ, phục hồi của mình nó tốt. Mà chạy cũng là một môn thể thao mà cần có dụng cụ. Thế thì bây Dạ. giờ là mình quan trọng là mình sắm cái gì trước? Dạ, thì đối với em đầu tiên là mình sẽ có một đôi giày và một bộ đồ quần áo thể thao làm sao mà cho nó phù hợp với cái việc chạy để mình cảm thấy tự tin để mà mình sải bước.
Anh có để ý là những bạn nào mà chạy có những đôi giày rất là nó flashy, tức là màu sắc rực rỡ, tự như là giày là Đức đang đi đúng không? Dạ. Đức có thể chia sẻ về kinh nghiệm chọn giày đối với các bạn không? Dạ, đối với em là cái kinh nghiệm mà chọn giày á, không phải là giày đắt tiền là đôi giày sẽ giúp mình chạy nhanh. Mình mang đôi giày làm sao mà cảm thấy thoải mái nhất, an toàn nhất và để mình có thể là chạy được thoải mái nhất để mà mình hạn chế chấn thương. Thì cái đôi giày nó rất là quan trọng. Để mà việc chọn giày thì đa số thì mình nên có thể là mình có điều kiện thì mình đến các store mình thử size để nói chuẩn các bạn nhân viên sẽ tư vấn cho mình. Thì khá là nhiều nên là cộng đồng chạy bộ bây giờ cũng phát triển nên là cái việc mà có nhiều các bạn tư vấn cho mình là chọn size á, thì nó cũng dễ cho mình tiếp cận được những cái đôi giày mà phù hợp với mình. Thế còn tiếp theo đấy là anh thấy là em có đeo cái đồng hồ hình như của Garmin đúng không? Dạ. Hãng đấy là nổi tiếng về chạy hả? Dạ. Thế thì ngoài tại sao là em đeo cái đồng hồ đấy, nó giúp em được những cái gì? Dạ thì thường là mình đầu tiên khi mình chưa có đồng hồ thì mình có sử dụng app trên điện thoại để mình ghi nhận kết quả, thì cái mà ghi nhận cái kết quả chạy của mình trên đường chạy cũng là một cái động lực để dù mà hôm nay mình chạy được 2 km mình có ghi nhận lại để mình có thể là show lên mạng xã hội để mình tự sướng. Mình được nhiều người xem. Thì còn cái đồng hồ thì nó sẽ kiểm soát được cái vấn đề tốc độ chạy của mình và km của mình chạy bao nhiêu, cái lượng calorie tiêu thụ của mình bao nhiêu và đặc biệt là cái theo dõi nhịp tim. Đối với em thì theo dõi nhịp tim là một cái gì đó nó là tương đối thôi chứ nó không gọi là đây là thiết bị theo dõi thể thao chứ không phải thiết bị theo dõi sức khỏe, nên là nó mang tính chất tham khảo nhiều hơn là cái vấn đề mà mình quá chú tâm vào cái vấn đề mà nhịp tim của mình. Vì nhịp tim mình là có hôm mình khỏe và hôm mình mệt mà do là mình thức khuya hay các kiểu cũng ảnh hưởng. Nếu mà chạy thì hơn nhau là ví dụ ở cái nào vậy? Có nhiều yếu tố nhá. Anh ví dụ là bạn ấy quen thời tiết, bạn quen địa hình là một này. Dạ. Hoặc là bạn ấy cao hơn, khai sải chân của bạn nó có thể dài hơn đúng không? Còn những cái yếu tố về tố chất cơ thể như là cơ bắp và nhịp tim này. Thế còn cái gì nữa? Những cái gì nó ảnh hưởng đến tại sao người ta chạy nhanh hơn mình? Đối với em thì cái quá trình rèn luyện nữa và cái tâm lý nó cực kỳ quan trọng trong thể thao. Khi mà mình thoải mái mình có thể làm được những cái điều mà không tưởng. Mình chiến thắng bản thân mình và chiến thắng đối thủ. Cái đợt đấy Boston đi may mà không ốm nha, hôm đấy mà dính vào cúm hay cái gì là thôi đấy. Em cũng có nhưng mà kiểu như là sức khỏe em cũng tốt thì khi mà em qua đó em bị không khí nó khô quá thì em bị chảy máu mũi, nó bị nứt á thì may là em có đem Vaseline theo, em để vào giữ ẩm nên là không đến nỗi. Dạ. Thế mà đúng mà đang lúc chạy mà gặp vấn đề đấy thì cũng tiếc à? Không, em lúc đó là em chưa có chạy chứ chạy là cũng mệt. Em có muốn quay lại Boston lần nữa không? Đối với em thì nếu mà được quay lại Boston thì hy vọng là thành tích của em sẽ hơn và có nhiều trải nghiệm hơn, hy vọng là thời tiết đẹp hơn. Thế sắp tới là em sẽ đi đâu? Đã tính được chưa? Mình đưa mục tiêu nhắm tới là đi đâu? Hiện giờ thì em chỉ muốn tập trung để nâng cao thành tích thôi. Và cái mục tiêu của em á, về cái môn marathon thì mình chạy được nhiều thời gian mà dài mà nên là sau cái 40 tuổi anh thì cái hệ thống World Major nó có cộng 40 tuổi là giải vô địch lứa tuổi thế giới. Thì những cái giải chạy mà mình đang tham gia ở Việt Nam mà nó nằm trong hệ thống tích điểm thì mình sẽ được tích điểm cái thành tích vô đó và mình có thể được mời tham gia một trong 6 giải đó. Đó là cái mục tiêu và về lâu về dài của tụi em sau này. Chứ mà cái việc mà mình đi tham gia chuẩn rồi về kinh tế, về tiền bạc thành tích nó rất là khó tiếp cận. Còn không thì những bạn nào mà muốn, như em nói có chia sẻ là chạy thương mại đúng không? Dạ. Cái nhóm chạy thương mại chạy cuối cùng là thương mại, tức là được một cái công ty nào đó họ sponsor hay là mình tự trả tiền mình đi. Dạ. Thì nó là một cái dạng mình đi hiện giờ thì nó có những cái dạng đi khác nhau nhưng mà về cơ bản thì em biết sẽ có hai dạng. Một dạng là chuẩn của mình thành tích. Thứ hai là một cái dạng thương mại, em gọi là thương mại vì nó kiểu như là cái dạng tour du lịch thể thao. Ví dụ như là mình đi có khách sạn sẵn, có một cái tour lịch tham quan thành phố đó, rồi mình tham gia giải chạy xong rồi mình đi về, máy bay các kiểu luôn thì nó có người hướng dẫn luôn, mình đi theo cái tour đó. Tôi chạy kiểu đấy thì thành tích thế nào cũng được, cứ 4 tiếng cũng được mà 5 tiếng cũng được ha. Dạ nhưng mà tại cái đó nhưng mà kiểu như sức khỏe mình có đảm bảo, tức là mình cũng phải có tham gia, nhưng mà đa số mấy anh chị em tham gia những cái giải cấp thế giới thì hầu như mấy anh chị em đều có mục tiêu hết. Chứ không phải là một bác nào đấy tự nhiên một ngày đẹp trời hứng lên là mình mua vé đi Boston chạy đúng không? Cái môn này không phải là nói là chạy là chạy. Ok. Thế như em có chia sẻ là bắt đầu từ cái cây số thứ 30 là vượt ngưỡng là rất là cảm thấy đau đớn. Thế là lúc đấy thì trong đầu nghĩ cái gì? Em có cái lời khuyên nào với các bạn để có thể vượt qua được không? Dạ thì
À, cuộc chạy 42 km đó thì nói chung là nó gian nan, nhưng mà cái lúc mà mình chạy sau 30 km, 35 km đó, tới 42 á, mình cảm giác 1 km nó giống như là 10 km. Nên là cái cảm giác mà mình chạy rồi trên đường mình có những anh chị em mà cổ vũ, và mình đang suy nghĩ đến cái vạch đích, đang có nhiều anh chị em chờ mình, cổ vũ mình và mình hoàn thành, thì nó một cái điều không thể nào mà diễn tả bằng cảm xúc được khi mà mình tham gia marathon. Em tập luyện cho 42 cây số như thế nào? Tức là ví dụ anh cứ tưởng tượng là bây giờ anh giả sử anh muốn chạy 10 cây Dạ, thì trong tuần có thể một vài buổi anh chạy 5 cây, vào ngày Dạ. cuối tuần anh có thời gian tâm trí thoải mái nghỉ ngơi để chạy Dạ. 10 cây. dạ. Thế thì ví dụ em phải chạy 42 cây, có khi nào em nghĩ em chạy 60 cây đi không? Xong rồi để xem đến lúc chạy 60 cây xong rồi chạy 42 cây thì thêm ngắn. Dạ, thì đa số thì thường thường thì mình sẽ có cái tính toán như vậy, nhưng mà đối với tụi em thì nó sẽ đầu tiên đó là số km của tuần. Ví dụ như 42 km thì đa số tụi em sẽ tập từ 80 đến 100 km là so với mấy anh chị em mà gọi là tương đối thôi. Còn nhưng mà có số tụi em là chạy từ 120 với 140 km, có khi là 160 km một tuần. Và cái cái bài mà để tụi em chạy dài á, là bài quan trọng là bài long run, tức là cái bài đó nó sẽ chiếm thời gian nhiều và cái số km nhiều, để vì những cái bài đó nó tiệm cận với cái cự ly mà tụi em tham gia. Thì ví dụ thường thường tụi em sẽ chạy 30 km, 35 km, nó rơi vào khoảng 2 tiếng 30 đến 2 tiếng 40, có thể là 3 tiếng, vì tụi em thi đấu với cường độ 3 tiếng. Mình vừa nói qua là đồng hồ này và giày này. Thế còn ngoài ra là cách ăn uống thì sao? Nếu mà em chạy như thế thì phải bổ sung dinh dưỡng như thế nào? Ăn uống thì đối với em là một viên phong trào thôi, thì mình cứ ăn uống thoải mái thôi, nhưng mà mình hạn chế là những cái chất kích thích cũng như những cái thực phẩm mà không có tốt cho cái hệ tiêu hóa của mình, hay là cái việc hấp thụ vô mà ảnh hưởng đến cái việc vận động của mình. Thì bên cạnh đó em vẫn sử dụng một số cái thực phẩm hỗ trợ như là glucosamine và magie, hoặc là thêm cái nữa là omega 3 để mà bổ sung chất, bù vào cái chất mà khi mà mình vận động á. Thì đa số thì những cái bài mà long run á thì em sẽ dùng em sử dụng thực phẩm hỗ trợ trước đó, và sau đó để nó phục hồi, và sau chạy thì có thể là ngâm đá để mà nó kháng viêm. Anh thì cũng rất là thích ngâm đá. Thì cái đấy đối với mình cũng là một cái cũng là một phần nó vượt ngưỡng, tại vì mà 2 phút đầu thì rất là lạnh. Dạ đúng rồi. Nhưng mà sau thì em thường ngâm đá, em ngâm bao lâu? Em thì em đá từ khoảng 10 đến 15 phút, nhưng mà em chỉ ngâm cái phần từ chân đến cái phần hông thôi. À, Nhưng tại mà sao không cả người? thật ra là đối với em thì cái vấn đề mà em thấy cái vấn đề ngâm đá thì mình dễ bị lạnh á, là do là mình đổ đá và mình nhảy vào liền thì cái Đúng cơ rồi. thể mình nó không thể thích nghi. Đúng rồi. Còn nếu mà anh có người hỗ trợ thì em thấy cái vấn đề ngâm đá chính xác á, là mình để vào bồn đá, mình vào mình ngồi và mình bơm nước vào, bắt đầu mình bỏ đá từ từ vào, cơ thể mình thích nghi. Thì nó mới giúp được cho cái vấn đề mà của mình. Chứ còn mình tự nhiên cơ thể mình đang ở ngoài, mình mà nhảy vào thì nó không chịu nổi là vậy. Em để ý nó có vấn đề chính xác là vậy, và đặc biệt là nó lạnh từ cái lòng bàn chân vô. Đúng rồi, mà nó buốt lắm. Đa số á thì có các bạn nó chỉ em thì vô tình em cũng biết thôi, đó là khi mà mình nhảy vào bằng đá thì mình cứ gồng cái bàn chân mình lại, nó sẽ hạn chế bị lạnh từ lòng bàn chân vô. Cái đấy anh không biết nha. Dạ, nhưng em gồng lại thì bắt đầu mình chịu đựng một hồi rồi, bắt đầu mình hết gồng nổi thì mình buông ra, bắt đầu cơ thể mình nó quen. Thì vô tình mình ngâm được. Đúng rồi, anh ngâm thì 2 phút đầu tiên là nó sốc, nó sốc, anh vào nửa người dưới trước, rồi xong đó thì người trên. Với một cái là do là mình không có xác định được chuẩn cái độ lạnh. Nhưng mà đa số theo em thấy nó khoảng từ 15 độ là nó ok. Nhưng mà do mình nhiều khi mình đổ nước đá nhiều quá, và không phải đá nhiều là tốt đâu, mà không phải ngâm lâu là tốt. Thế à? Đối với em thấy vậy, chứ nhiều khi mình lạnh buốt luôn, chứ đúng mình rồi. không có cảm giác, quan trọng mình cảm giác không. Thì theo em nó cảm giác khi mà ngâm đá, những cái chỗ nào mình bị viêm á, nó sẽ giống như là kim chích. Đúng rồi. Nó thì nó mới có tác dụng, chứ còn nhiều khi mình ngâm mình thấy mình ngâm lâu nhưng mà mình thấy mình lạnh đỏ hết trơn, nhưng mà mình không có tác dụng gì, thì em thấy thành ra nó phải tác dụng, mà nhiều khi nó hại và dễ bị cảm. Thế là hơi khác đấy nha. Như của anh là tầm nhiệt độ, tầm nước ở dưới 4 độ. Dạ. Dưới 4 độ mà nó buốt. Dạ. Đúng là như em nói là nó sẽ buốt những cái tứ chi, tức cái chân và bàn chân và bàn tay trước. Thì Thế nào phải thử hông lên. Mình ngâm với thời gian ngắn hơn tụi em, kiểu tụi em cảm nhận lâu nhưng mà cái độ lạnh tụi em giảm xuống. Lạnh cũng tùy mọi người thôi, chứ nhiều người chịu lạnh hay, chứ em thì mới vào là em
co hết. Không, như cái đấy là liên quan đến mỡ nhá. Dạ đúng Như rồi. kiểu mà anh cái độ mỡ cao thì nó như một cái lớp cách Dạ nhiệt đúng đấy, rồi, thì nó đỡ hơn. nó phải vượt qua được, còn Ừ. em là nhanh lắm. Chả có tí mỡ nào là vào đến xương luôn đúng không? Dạ. Và đúng là nó như là kiến cắn thật, kim châm kiến cắn nó khắp người nó tê tê. Nhưng mà Dạ. dần sau lại quen nha, mà ngâm đá xong thì sướng lắm. Dạ đúng rồi, thích lắm. Ừ. Nhưng mà theo em đó là phải kỹ. Ngâm xong là phải đi ra hồi để hồi nó bớt lại rồi mình phải chùm các kiểu, chứ không là mình cảm lạnh liền lập tức nó thấm vô người mình nhanh lắm. Thế như em cũng là huấn luyện viên chạy thì với khán giả của chương trình thì rất là nhiều bạn là nữ. Thế thì cái môn chạy này là cả nam cả nữ đúng không? Dạ đúng rồi, Cả nam cả nữ. nói chung là mọi lứa tuổi và nam nữ đều được. Rồi, thế các bạn nữ thì có cái gì cần chú ý hơn là các bạn nam không? Các bạn nữ thì đối với em thì thường đa số thì mình nên có một cái thiết bị theo dõi nó chính xác để mình điều tiết nhịp tim. Thêm một cái nữa là hiện giờ các thiết bị theo dõi thể thao này thì nó có theo dõi chu kỳ sức khỏe của phụ nữ luôn, và nó sẽ giúp cho mình vận động được tốt hơn và sắp xếp thời gian được phù hợp hơn. Ngoài nghề đấy không biết thôi, nhưng mà có kinh nguyệt, chu kỳ kinh nguyệt có nên chạy hay không đi chạy? Nhưng ngày đấy cơ thể nó mệt mỏi có khi nên nghỉ đúng không? Đối với em nhiều khi các bạn nữ á, cái sức mà vượt ngưỡng nó còn cao hơn nam, và nó có thể là giúp thành tích tốt hơn nữa. Rồi, hôm nay mình sẽ có huấn luyện viên Minh Đức sẽ chỉ cho các bạn là cái bài khởi động nên tập trước khi chạy. Thế thì mình khởi động như nào nhỉ? Mình tập cùng luôn đi Đức. Thì thường thì trước khi mà mình tham gia chạy á, thì mình khởi động cho kỹ, để giống như là một chiếc xe, mình phải đề máy ra máy cho nó nóng, thì khi mình sẽ hoạt động hiệu quả hơn và trơn tru hơn. Thì những cái bài khởi động cơ bản này mình có thể là để anh Linh tập cùng luôn, thì mình sẽ trong quá trình đó mình sẽ phân tích rõ các động tác nó sẽ có những cái tác dụng như thế nào vô cái nhóm cơ nào và những cái khớp nào. Đầu tiên là xoay cổ chân. Xoay cổ chân thì theo chiều kim đồng hồ hay là ngược lại? Xoay cổ chân thì đa số là mình xoay cùng chiều đồng hồ cũng được anh. Thì giống như mình cảm giác được cái cổ chân của mình nó được vận động, được chuyển động, để mà cái khớp cổ chân của mình nó thoải mái ra. Đó, giống như là mình đang ngoáy vào một cái chỗ dưới đất vậy đó. Kiểu bôi trơn cái cổ chân hả? Đúng rồi. Thế nếu mà không tập cái này thì nó sẽ chấn thương cái gì hả? Không tập cái này thì đa số là những mà khi mà mình chạy mình có thể mình đạp một đá nhỏ thôi là chân mình có thể bị lật cổ chân. Bị lật cổ chân, lật trong mà lật ngoài luôn, thì mình xoay. Và nếu mà được thì mình có thể là mình thường cái này thì mình hơi kiểu như là mình sợ dơ giày hay là hư giày á, thì mình kiểu mình làm như vậy thì nó sẽ căng được cái phần ngoài. Đó. Cái vấn đề này đó anh, thì khi mà anh đá bóng hay là anh chơi những cái môn thể thao nào mà vận động chân nhiều á, thì nó sẽ có tác dụng đó. Nó sẽ căng như vậy và nó căng luôn nguyên cái vùng này. Đúng rồi, anh thấy nó ở đây. Dạ đúng rồi, đa số là cái này nhiều. Đó, xuống cái này nhiều, thì khi mà mình chạy với cường độ cao và chân mình có thể đáp mà lật á, thì lúc này nó giãn rồi nên mình sẽ đỡ đau hơn. Dạ. Tiếp theo là mình xoay cánh tay. Xoay cánh tay giống như mình vẽ một cái vòng tròn. Rồi. Xoay cánh tay. Tại vì chạy mà lại sao xoay tay? Dạ, xoay cánh tay tại vì khi mà mình chạy á thì mình sẽ đánh tay như này. Đó, mình sẽ đánh tay. Thì một hồi nó có cái động tác này nữa, giống như là mình tập thì các bạn mà mới tập có thể là hỗ trợ nè, vừa đi vừa đánh tay nè, nó cũng khi mà mình chạy nó sẽ quen và mình có thể mình đi nhanh lên và mình chạy luôn. Đó, thì cái bài này là cái bài bổ trợ dành cho các bạn mà mới bắt đầu tham gia chạy nó cũng phù hợp. Anh nhớ cái động tác tay có một cái hay nha, tức là anh nhớ là bạn anh có lần nó chỉ là chạy ấy, thì có bạn có thể đánh tay lên giữa. Thế nhưng mà nó chỉ cho anh là để nếu mà tay đánh chỉ đến đây thôi, còn lại là đánh cùi chỏ cao thì lúc chạy. Theo em thì mình đánh làm sao mà cho cái mình thoải mái nhất. Ví dụ anh có thể là khi mà mình theo cái anh mà bạn của anh đó, thì có thể nhiều khi mình lo tay quá mà mình mất tập trung cái vấn đề chân. Mình cứ kết hợp tay chân mình đi như thế nào thì tay mình đánh như thế đấy thôi. Và mình chạy nó theo bản năng ha. Dạ, đúng rồi, mình chạy chậm thì tay mình đánh nhẹ, mình chạy nhanh thì tay mình sẽ đánh nhanh để mình lao người về trước. Rồi, thế động tác thứ hai là khởi động cầu vai như em nói này. Dạ, đúng rồi. Xoay cánh tay và xong và ngược lại. Rồi. Tao thấy giống bơi quá. Dạ đúng rồi. Rồi xong rồi cái mình xoay khuỷu tay. Rồi, mình xoay khuỷu tay. Nói chung là một cái bài khởi động thì mình sẽ khởi động toàn thân, tại vì khi mình chạy mình sẽ vận động toàn thân. Đó. Tiếp theo là xoay hông. Thì hông là khi mình chạy mình vận dụng mà mình cái vùng hông của mình nó sẽ giúp cái thân người mình nó cân đối, mình sử dụng mình không chịu quá thì cái mình sẽ nhanh bị mỏi lưng. Đó, mình sẽ xoay hông. Thế còn chân thì sao, có phải giãn chân nữa không, cơ hay gì thôi không? Chân thì mình sẽ chạy thì mình chỉ
mình chỉ gặp duỗi vậy thôi, nên là cái việc mà mình xây gói á, thì nhiều khi nó sẽ ảnh hưởng đến cái vấn đề mà cái cái qua lại của mình, nên là mình chỉ đứng lên ngồi xuống thôi, gặp duỗi mình khép hai chân lại, khép hai chân lại Rồi. rồi đứng lên ngồi xuống, mình ngồi sâu xuống, mình ngồi sâu xuống, mình Kiểu cảm này giác ha. nó giãn ra. Đó, mình đứng lên ngồi xuống khoảng 8 đến 10 lần thôi. Mình có thể mình không trong cái chạy này mình có thể mình không theo nhịp cũng được. Mình cảm thấy mình làm đúng cái động tác và nó tác động vô cái nhóm cái cơ và khớp thì mình sẽ vận động nó ok hơn. Rồi. Tiếp theo là mình có thể là ép dọc hay sọt dọc, tức là những cái động tác này nó sẽ căng cái phần phía sau này, cái phần dưới nè, háng này Rồi. nhiều, để mình sẽ khi mà mình chạy mình bước sải ra, đó, và mình ép ngang, tập ngang để mà nó căng cái phần sau này. Thì đa số là mình chạy, khi mà mình chạy mình sẽ cái này ha. Dạ đúng rồi. Đó, thì đa số mình chạy mình sẽ sử dụng cái này bước nhiều nè. Khi mà anh bước này nè, đó, anh bước ra nhiều, anh bước sải ra nhiều thì nó sẽ dùng cái vùng này. Rồi. Đó, và cái vùng trên này. Đó, tiếp theo là mình căng cơ đùi trước. Thì những cái này thì nó bổ trợ cho nhiều cái môn khác cũng có. Thì đa số là mình phải căng cơ đùi trước, thì mình có những cái nhóm cơ trước nè, cơ sau nè, hai bên này để mình căng ra, nó sẽ giúp cho mình vận động trơn tru hơn. Rồi, anh chạy về mỏi nhất là cái phần này. Đúng phần rồi, này và đa phần số thì thường là mình những cái nhóm cơ đó mình vận động nhiều, nhưng cái mình về mình không có căng lại thì nó sẽ mỏi. Rồi, còn bài nào nữa không? Rất là nhiều bài, nhưng mà những cái bài cơ bản để anh chị em có thể tập và khởi động kỹ. Quan trọng là đúng với cường độ, biên độ để mà nhóm cơ nó nóng, khớp nó vận động. Rồi, thế bây giờ mình chạy xong rồi này. Bây giờ mình về thì sau khi chạy xong thì mình phải có những động tác tập giãn cơ như thế nào? Dạ, thì giãn cơ đa số thì những cái nhóm cơ mà nó vận động nhiều thì đầu tiên là cái đùi trước này nè. Đó, đùi trước này là nó sẽ bị ảnh hưởng nhiều. Và thứ hai là cái phần phía sau này thì mình có thể chui xuống hả? Đúng rồi, mình có thể căng như vậy, chạm mũi chân. Cái này đá bóng cũng hay tập ha. Đúng rồi, thường là nó nhiều anh. Với cái phần mông này nhiều thì có thể mình nắm một chân mình kéo vậy cũng được. Nó sẽ căng cái phần mông. Nhìn vận động viên có khác à? Mình kéo mãi không kéo được. Như kiểu Kung Fu Shaolin ấy. Hoặc là cái kéo này thì nó sẽ căng cái phần dưới này, này nhiều. Cái động tác này hay này, thấy thoải mái. Nó sẽ căng nhiều. Với phần hông, tại vì khi mà anh chạy cái phần thường mình đây nè, có nhiều người bị mỏi lắm. Kéo căng. Thường nó sẽ có 3 biên độ. Cái động tác này nha, ngồi văn phòng cũng tập được nha. Đúng, anh bị thường là nhiều. Đa số là mấy bạn bị vai gáy nhiều. Đúng rồi. Khá là nhiều. Ngồi bàn phím nhiều mà cái động tác như thế này. Thường là anh sẽ bị thắt cái chỗ này nè. Đúng rồi. Anh bị thắt mấy cái điểm này nhiều nè. Đúng rồi. Bị thắt cái chỗ này. Người cứng đờ. Đó, nó cứng lắm. Là lâu ngày á là anh sẽ bị kiểu như là nó kéo gù luôn á. Rồi. Mỏi. Đa số là mỏi đó. Thế mà những bạn nào mà chuyên nghiệp hơn một chút, mà chạy nhiều hơn một chút nhá, thì bây giờ mình sẽ đi đến dùng dụng cụ, gọi là chơi đồ chơi. Rồi, thế bây giờ chúng ta sẽ dùng dụng cụ nha. Thì đây là một cái súng massage. Cái súng massage này thì nó sẽ có tác dụng gì nhỉ Đức nhỉ? Thì súng massage này thì nó sẽ, thứ nhất là nó tác động vào cái nhóm cơ của mình để làm nóng nhóm cơ. Đa số là mấy anh chị em mà phục hồi thì sẽ dùng súng massage để mà những cái điểm cơ to để mình tác động vào để làm nóng cơ, sau đó mình sẽ dùng tay. Còn mấy anh chị em nào mà bình thường thì mình không có người hỗ trợ thì mình có thể tự dùng súng mình bắn vào những cái nhóm cơ mà mình quan trọng mình bị mỏi để phục hồi. Rồi. Thế thì bây giờ Đức sẽ chỉ cho mình hôm nay là Chuột Bạch là thí nghiệm nhá, là dùng cái súng massage này một cách nào là tốt nhất. Rồi bắt đầu ha. Thì thường mình chạy á, mình chạy bộ á, là mình sẽ bị mỏi, cái phần bắp chân này. Thì nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng từ cái này, cái phần cơ giáp này nè, ngoài này và cái phần đùi. Thì mình sẽ thường mình sẽ bắn vào, thường mình sẽ bắn vào cái này đó, mình sẽ bắn vào này. Ôi đã quá. Và mình hạn chế bắn vào trúng cái xương thì mình sẽ dễ bị đau và dễ bị bầm. Đa số mình phải xác định được cái nhóm cơ mà của cái người bị và cái cường độ của người ta chịu được.
tại vì mỗi người sẽ có một cái sức chịu đựng khác nhau. Và tiếp theo là cái vùng đùi. Mỗi một vùng bao lâu Đức nhỉ? Cái vùng thì thường thì mỗi cái vùng thì mình có thể những cái súng hiện đại như này thì mình có thể set thời gian, có thể là khoảng 2 phút hay là 1 phút gì đó, một phút giây cũng được, thì nó sẽ đổi cái cường độ bắn, rồi xong rồi mình sẽ đổi cái chỗ cái nhóm cơ. Đa số là cái vùng nhóm cơ này thì đa số anh chị em chạy á, thì sẽ bị đau cái giải trọng chài, tức là IG band, tức là phía ngoài nè, đó là nhiều, nên là cái vùng cơ này nó cần phải được trở về vị trí ban đầu để mà thả lỏng ra để mà phục hồi khi mà mình chạy. Anh quên mất không nói là cái theta gun này nó có ép. Dạ đúng ép nó có chỉ. Đúng rồi, nó có cái áp. Em dùng full mà, rồi nó chỉ những động tác căng cơ nữa. Rồi xong anh nằm sấp xuống đi anh. Nằm sấp xuống hả? Đúng rồi. Rồi tiếp theo á là tới cái phần bắp chân. Đa số là mấy anh chị em sẽ bị mỏi cái phần bắp chân và cái phần mông và cái phần đùi này nhiều. Thì cái phần bắp chân này, bắp chân mình sẽ tác động vào cái lực để mà cảm thấy là dễ chịu. Thì mình nói cái người mà cho mình trị liệu á là thả lỏng ra để mà nó có tác động vào cái nhóm cơ phù hợp hơn. Đã nha. Mà hình như đây đang là để chế độ vẫn còn là nhẹ đúng không Đức? Em thấy em mới nâng lên 2 anh. Thế à? Đó, nếu mà nhấn lô thì nó mới lực nhiều. Chắc tại anh nhiều mỡ ấy. để vào được cơ để phải qua cái phần mỡ đấy. Thế cái này thì nó khác với cả mình tự massage cho mình ở chỗ nào Đức nhỉ? Đúng anh, thì tự massage cho mình thì những cái động tác mà mình có thể mà ví dụ mình tự massage cho mình đó, thì mình có thể bắn bằng cái súng massage, bắn vào, mình tự bắn vào đây được. Đây, bắn vào đây được. Bắn vào đây được. Nhưng mà phía sau này mình sẽ bị hạn chế. Mình sẽ như vậy mình sẽ khó bắn và nó sẽ không tác dụng chuẩn. Đó. Thế mà đi tập chạy cùng nhau là Đúng giúp được nhau đúng không? Đúng rồi. Thì thường thêm cái phần tay nữa thì mình có thể là mình kêu cái người mà tập á thả lỏng cái tay ra để em bắn cho anh. Ok. Đó thì mình thường là cái bắp tay nè. Đó. Bắp tay này, thường những cái nhóm cơ này nó sẽ bị ảnh hưởng vào đây nè. Đó. Anh làm ở nhà cũng nhiều, thế nhưng mà có người làm hộ thì cảm giác nó sướng. Anh sẽ thoải mái hơn. Thoải mái hơn chứ nó không phải căng, mình làm mình phải căng. Đó là những cái nhóm cơ này nè, nó sẽ ảnh hưởng cho mình nhiều. Nên là đôi khi nhiều khi anh bị những cái chỗ này nè, anh bị cái đau cái bàn tay như chỗ này nè, nhưng mà nó bị từ trên này đó xuống kéo xuống. Nó kéo cẳng là đúng cái chuỗi cơ xuống. Mấy cái này là chỗ này là anh sẽ bị ổn này. Đó. Rồi. Không. Ok. Cảm ơn. Đây là một huấn luyện viên và là một vận động viên là rất là tâm huyết với cả cái môn thể thao này. Thì Đức muốn truyền đạt một cái thông điệp nào đó cho khán giả của chương trình không? Dạ. Thì cái môn chạy này là cái môn mà để mình chiến thắng bản thân. Thì cái việc mà đầu tiên thì mình xách giày, mang giày khởi động và mình chạy để mình đầu tiên là mình có sức khỏe. Có sức khỏe mình sẽ làm được mọi việc.